mời anh dẫn muôn hoa mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác hôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấm tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long vạc. Anh hỏi một câu đôi lời, nhà ở đâu có chồng hay chưa, hay vẫn còn lẻ bóng một mình. Này cô em gái nhỏ xinh xinh, trai quê nghèo nhưng rất trung tình, chẳng ham chơi ông bướm là lời, yêu em rồi yêu mãi không rời. Theo anh nhé, theo anh về, theo anh về làm dâu nhà anh, quê hương anh vòng quanh sông Trà, trôi hiền hòa vun đắp phù sa, riêng nước gốc đa tình quê tràn hòa. Những cánh đồng bát ngát cỏ bay, trai gái bên nhau những đêm trăng rằm, hát câu ân tình mãi mãi bền lâu, hát câu tình yêu anh dành cho em.
vào bê tha. Anh xin đưa em về xin phép mẹ cùng cha, được cưới em để ta về chung một nhà. Em là cô gái đất đa anh chẳng cần gì cả, chung thủy bên em cho đến lúc già. Trái nhà quê tinh tinh thật tha, thương vợ con hiếu thảo mẹ cha. Xin em đừng lo từ nay về xa, yêu em rồi chẳng bao giờ rời xa. Này cô em gái nhỏ hiền ngoan, cho anh hỏi một câu đôi lời. Nhà ở đâu, có trong hay chưa, hay vẫn còn lẻ bóng một mình? Này cô em gái nhỏ xinh xinh, trai quê nghèo nhưng rất trung tình. Chẳng ham chơi ông bướm là lời, yêu em rồi yêu mãi không rời. Theo anh nhé, theo anh về, theo anh về làng dâu nhà anh. Quê hương anh vòng quanh sông Trà, trôi hiền hòa vun đắp phù sa. Riêng nơi gốc đa tình quê chan hòa, những cánh đồng bát ngát cỏ bay. Trai gái bên nhau những đêm trăng rằm, hát câu ân tình mãi mãi bền lâu. Hát câu tình yêu anh dành cho em. Theo anh nhé, theo anh về, theo anh về làm dâu nhà anh. Quê hương anh vòng quanh sông Trà, trôi hiền hòa vun đắp phù sa. Tình quê chan hòa, những cánh đồng bát ngát mà cò bay. Trai gái bên nhau những đêm trăng rằm, hát câu ân tình mãi mãi bền lâu. Hát câu tình yêu anh dành cho em thôi. Theo anh nhé, theo anh về, theo anh về làm dâu nhà anh. Quê hương anh vòng quanh sông Trà, trôi hiền hòa vun đắp phù sa. Riêng nơi gốc đa tình quê chan hòa, những cánh đồng bát ngát cò bay. Trai gái bên nhau những đêm trăng rằm, câu tình mãi mãi bền lâu. Hát câu tình yêu anh dành cho em. Xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cánh xa đợi chờ. Đường sang nhà vang tiếng pháo vui, theo kiều hoa có đôi phù rể. Còn trông chờ bạn bè dắm tên, bạn ngoài xa đã xa thật rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không kịp mời. Đường chim trời đầy đó bốn phương, đưa đầu non đứa bên vừng xuôi. Nhờ mấy trời rồi mình đưa tin, rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, đông thì chưa sang, tình dâng ngút ngàn, em lo gì thời gian. Mùa thu sẽ hết, mùa đông rồi quá mau, ngày vui đến gần như nhắc trời vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, nhớ ngày vui áo em màu hồng. Màu hy vọng tô thắm áo anh, hay màu yêu ngát trên đồng lúa. Màu huy hoàng dịu dàng quê hương, vào đầu xuân chứa chan chuyện tình đôi mình. Xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cánh xa đợi chờ. Đường sang nhà vang tiếng pháo vui, theo kiều hoa có đôi phù rể. Còn trông chờ bạn bè dắm tên, bạn ngoài xa đã xa thật rồi đâu
còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không kịp mời. Đường chim trời đầy đó bốn phương, đưa đầu non đứa bên vừng xuôi. Nhờ mấy trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa sang, tình dâng ngút ngàn, em lo gì thời gian. Mùa thu sẽ hết, mùa đông rồi qua mau, ngày vui đến gần như nhắc trời vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, nhớ ngày vui áo em màu hồng, màu hy vọng tô thắm áo anh, hay màu yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng dịu dàng quê hương. Vào đầu xuân chứa chan chuyện tình đôi mình, màu huy hoàng dịu dàng quê hương. Vào đầu xuân chứa chan chuyện tình đôi mình. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
cùng dài ông bay, đưa ta đi khắp đất trời này. Chỉ cần em bên cạnh anh thôi, bão sông cũng kệ thôi. Nụ hoa xinh dịu dàng trên môi, cho tim anh rung động bối rối. Trời xanh với mây ngàn kéo tới, yêu mất thôi người ơi. Nụ cười em như tia nắng xuân, em đêm mang theo hơi ấm. Âu sầu trong anh như xóa đi, chỉ bởi những nụ cười ngây ngô đáng yêu. Ngày em có nụ cười xinh như là mặt trời bé con. Dừng lại một chút thôi, đây đã mỗi bầu trời có hai ta. Trong anh như xóa đi, chỉ bởi những nụ cười ngây ngô đáng yêu. Ngày em có nụ cười xinh như là mặt trời bé con. Dừng lại một chút thôi, đây đã mỗi bầu trời có hai ta.
gái tuyệt vời. Chúng muốn bên em và yêu em đến hết cuộc đời. Người tuyệt vời nhất là em, chẳng ai khác ngoài em. Và lý do anh cho là em luôn luôn tuyệt vời nhất, vì em từng biết lắng nghe, biết chiều yêu đừng, biết sẽ chia. Anh biết cả đời
nữ nhân Phạm Nhân Hậu, Sách Duyên cùng Trần Văn Minh Húc Nam của con ông Trần Minh Tính và bà Lâm Thị Mỹ, ấp nhà thờ xã Trung Bình, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng. Vì bà con cô bác nhận được tin đến thiệp mời của vợ chồng phải hủ không ngại đường xá xa xôi đến đây trước rượu buổi tiệc và sau uống vài ly rượu để chúc cho Mai Trinh và Hoàng Minh được trăm năm hạnh phúc. Và phần thứ hai là phần văn nghệ, gia đình của Bảy Hữu có tổ chức buổi văn nghệ và những buổi tiệc, thì cô bác anh chị em dùng tiệc và uống nước xong thì mình đăng ký cho một bài ca để đưa buổi tiệc cho thêm phần long trọng. Một lần nữa trân trọng kính mời và kính mời tăng lương bước lên phía trước để ra mắt quý vị qua khách gần xa. Thì trân trọng kính mời cô dâu chú rể bước lên phía trước ạ. Thì trước hết ra mắt quý vị bằng hai lễ, một lễ thứ nhất ra mắt cánh quyền sở tại, lễ thứ hai ra mắt bà con cô bác gần xa. Để tất cả chú ý nghiêm, chú ý nghiêm cúi đầu. Vâng, thì chân thành cảm ơn cô dâu chú rể và song văn của cô dâu chú rể. Thì mời các vị an toàn bước ra phía cổng vui để đón tiếp cô bác gần xa đến dự. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi vứt tân bừng, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng. Bà ơi bà, cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa
bát mì hoàng tô thắm cho ngày vui mừng tân hôn chúc chú rể mới tôi chúc cô dâu hiền em mối duyên trầu cau cô dâu xinh quá xinh là xinh bên chú rể hiền xứng lại vừa đôi bà con ai họ chúc mừng mong đôi vợ chồng duyên mới cho bền lâu sẽ duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau cau chầu quả cưới đơn sơ thiêng liêng duyên tình muôn vàn thủy chung ngày vui hai họ gần xa chung cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi chung nhau nặng nghĩa phu thê chung nhau nồng ấm ngày thành hôn có một người yêu mãi một người mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ nụ cười mừng ngày thành hôn có một người yêu mãi một người mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ nụ cười ông sẽ duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau cau chầu quả cưới đơn sơ thiêng liêng duyên tình muôn vàn thủy chung ngày vui hai họ gần xa chung cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi chung nhau nặng nghĩa phu thê chung nhau nồng ấm nụ cười
đời chúng mình vẫn là một giấc mộng và tình chúng mình thấp thoáng giấc mơ hồng, thì mình hãy tìm kiếm đường mà xanh mộng để ta bên nhau đêm nay bên con suối mơ ta hầm cao mong, và mình xây nhà bên bờ dòng suối mộng để tình chúng mình sống với đôi tim đồng, để vầy nai vàng nở ngàn những mối tình, để trăng lung linh kêu đôi chim xinh hát vang ca tụng chúng mình. Túp leo lấy tường của anh và
là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộng đàn. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nết na, cô bán điều khen xúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng ghế ngoan, mà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một, hai, ba, vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay sớm mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay sớm mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu à nghe. Kìa cô dâu dịu dàng lại nết na, cô bán điều khen xúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng ghế ngoan, mà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một, hai, ba, vô, ba, hai, một, vô. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay sớm mình thiệt là vui, là ông tên quá vui thì anh sẽ trở thành chàng tư mà rồi đi khúc đường cầu hoàng cơn nỗi nhỏ nhẹ thì thương tâm, mỹ thương ơi làm nhớ
Lời tình ca của áo rơi đồng đội, con mất tay chờ ai đẩy nhớ thương.
Thi. Và sau đó mời chị thì một lần nữa cho thay mặt cho vợ chồng của Mai Hữu các cảm xúc mời đội một sức giá của cháu Mai Trinh trên thật lâm cảm chị tôi xin mời tôi mà sẽ ngồi hai cái hàng ghế này rồi ăn hết thì ngồi bên đây mời cô bác chú kiếm dưỡng gì nội ngoại của cháu Mai Trinh có mặt trong buổi lễ hôm nay bước thẳng vô phía trong và mời ra đi để giữ buổi lễ sức giá của Mai Trinh để thấy mặt long trọng một lần nữa cho cảm kính mời và kính mời rồi chào cái con rồi chắp tay chắp tay lên chắp tay lại trai lớn lên cái vợ trai lớn lên cái chồng thì con mai về nhà chồng thì làm cái lễ xuất giá ông bà gia tiên sau đó ông bà nhận tiền cùng cô bác chú kiếm dưỡng gì thân tập thân bên nội bên ngoại của cháu Hoa Trinh chứng kiến chỉ có ông bà mới có cha mẹ chỉ hai cháu hôm nay đã trưởng thành tạo nghiệp thái giám lên tương của hai cháu chỉ vì cháu Hoa Trinh trước giờ xuất giá vui quy cháu nhớ đến ông bà gia tiên vì cháu chú ý nghiêm cúi đầu thôi cháu quay ra vậy thì hôm nay cháu danh dự thân tập đó ai với bà gì vậy thì cháu có để đáp lại tấm lòng quý báu của nội ngoại và bà con cô bác thân tập vậy thì mời chú nghệ phụ quốc phụ trước thời gian cho ngoại sau đó cô bác chú tiến giữ gì nội ngoại hai bên cùng hưởng tri dụng để kết thúc của bà ngoại rồi sau đó là cái hữu giới thiệu từ đó thì coi như nội ngoại thiên đàng coi như mình mời mà từ dòng ra ngoài và dòng vô tới là lễ chào cũng lấy dùm hai cái ghế để mời cha mẹ lên rồi cũng ly cái coi nhìn má nè nước mặt lên tí rồi cho mời tháng năm dạ dỗ được mời hôm nay cháu đã tạo hưởng thật thái âm như nhớ về quê viên xứ lạ để làm dấu bên nhiều khác thì để con là đoàn dễ quả vậy thì cháu chú ý nghiêm cứu đặt thôi vậy mời chú nghệ phụ có hai ly rượu cơ rồi đi xách vô rồi rồi được rồi cũng ly luôn cũng ly rồi kính chào
thùng ưng hồng trên đôi má, chiếc áo nào xanh xanh tươi cười sao lũy tre, lũ chim trên cành đang chuyền cây líu lo, nếm thơm đồng đầy mâm quà trà sen ngát hương, mỗi mai đi đầu nè ô kìa tân làng đó, đôi má nào hay hay ngân lệ hôm đón dâu, gái trai trong làng chúc mừng quyền ương đó em, rộn ràng đầy rượu mừng trên mâm đầy cao xanh, bên trái là ông mai đàn trai cười vui rước dâu, kia kia còn thêm thùng xinh xinh là cô dâu, tân lang ngóng chờ tân hương lén nhìn rước dâu làng tôi, này dòng xi men mẹ tôi rước dâu và cặp bông tai hạnh phúc trọn đời, ngày nào du huy ngày mai bế con một thằng lon to tô thắm gia đình. Tiếp tục nói tiếp thì về phần quà đó thì bên đây nhận thì chung xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du, ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có môi duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng kết đời, ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngắt sẽ không còn những u buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Chung xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà
nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có môi duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây một kết tơ. Ngày ăn đêm ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương, sẽ không còn những u buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn én trong vườn xuân. Giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương, sẽ không còn những u buồn, chung nhau mãi gắn bó suốt đời. Hay là nhà gái dẫn ra, chú gái nhìn máy mình là chú gái. Trước tiên thì mời đại diện bên họ, bây giờ đại diện giờ mình chú Vũ ha. Thì buổi lễ hôm nay gồm có những thằng như sau: thằng thứ nhất tuyên bố lý do, thằng thứ ba làm lễ ông bà gia tiên, thằng thứ tư làm lễ ông bà hiện tiền, thằng thứ năm làm lễ cha mẹ, và thằng thứ sáu ra mắt anh chị, thằng thứ bảy là tặng quà vật, thằng thứ tám là cảm tưởng các giới, thằng thứ chín là dở bằng chầu, và thằng sau cùng là thằng ý kiến của hội nhà trai nếu có. Nếu mà không có cái mâm chầu, mà nãy nó là không có mâm chầu, không không có mâm chầu thì thằng mâm chầu cho qua đó để vui cho con. Đó là thằng Mai Trinh Sáng Viên cháu mình, đó là kết thông gia với ông chàng Minh Tức chú rể phụ lên đôi đèn cày nhỏ, và sau đó ông trước hết chúng ta cùng nhau thắp lên nén hương lòng kính nhớ tổ tiên, cơm ngon nhờ ấm cha ông, làm nên phải đói tổ tông phụng thờ, đạo làm con chớ hứng hờ, phải đem hiếu kính mà thờ từ nghiêm. Xin thắp lên một nén hương trầm, một nén hương trầm, hương trầm hơn cứ bắt tay mẹ em cái giặt giặt mạnh mạnh lên cái ơi. Hai tay giặt giặt cho nó gãy nó rồi. Rồi ok. Rồi xong. Làm vợ anh nhé em ơi, anh chờ mãi một lời thôi. Lời đồng ý để rước em về nhà ai. Mình thương nhau đã lâu rồi, mình yêu nhau cũng lâu rồi, chờ ngày mình thành thân đấy thôi. Lại gian khó em ơi, anh sẽ khiến em được vui, là người hạnh phúc nhất ở trên trần gian.
mẹ cha anh đã thưa rồi, chầu cầu anh cũng mua rồi, chiều nay mình thành thân anh ơi. Vì anh yêu em, yêu em nhất trên đời, thương em chẳng đổi rời, cuộc tình thật thà này đã trao anh rồi. Ngày mai dù là khổ đau buồn vui, dù giàu có hay nghèo khó cũng vậy thôi, chỉ cần bên nhau đến mai sau, yêu nhau thương nhau đến bắt đầu, tình này trọn đời cũng chẳng phải uổng màu. Thành thật là mình mãi thuộc về nhau, là sống thật hạnh phúc bên cạnh nhau. Chưa Đổ đi. Vô không chịu hả? Mà đã chưa kịp hiểu. Rồi chú Hữu, cậu Hữu với bà Hữu sắp hai ghế như thế nào không? Đó, đó. Lợi đậm cúi đầu chào cha mẹ. À, đúng xích lợi. Chúng tôi biết tới. Hai cháu cứ sát vô, nghiêng sát vô hai đứa. Cúi đầu. Dâng cho mẹ. Cũng ly cái hả? Cũng ly. Rồi, tự nhiên uống. Rồi, làm lễ cha chà. Mẹ đã xong. Thì sẽ có thằng anh chị biết bên. Nếu ai có dâu nhìn má anh này dâu ơi. Cái thằng tặng cho cháu kỷ niệm trăm ngày lễ du quy thì xin mời bước ra. Dâu lúc mặt lên cười cháu chứ. Cháu dâng cho hai người một ly rượu để chúc phúc cho cháu. Ra là hai người chứ. Bước ra là hai người, mời chú để mời rượu. Chú ý để trẻ con nó mời rượu mình vứt cái giờ bay. Cũng đi hay cũng đi thế này. Rượu đi anh. Con đưa rượu mà khẩu khẩu bơm rồi giờ. Mấy chục năm mới có cơ hội nó đưa lặng chứ nó phải mỗi ngày mỗi đưa. Ông tơ bà nguyệt xe duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau. Cau trầu quả cưới đơn sơ, thiêng liêng duyên tình muôn vàn thủy chung. Ngày vui hai họ gần xa, chung cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi. Chung nhau nặng nghĩa phu thê, chung nhau nồng ấm. Ngày thành hôn có một người yêu mãi một người, mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ nụ cười, mừng ngày thành hôn có một người yêu mãi một người, mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ nụ cười. Ông tơ bà nguyệt xe duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau. Câu trầu hoài câu đó là con ôm chứ. Vậy đó chứ mắc cỡ con ghê đó. Chọc cái nước tươi lên. Vậy đẹp gái lắm à. Người nữa. Vậy tám phút vô. Vậy tám phút vô. À, hai người cho hai quà nhận hai ly rượu của cháu mời gọi. Vậy
kèm gì không? Đưa cái uống hết đi không à? Không nhiều rồi. Mà làm gì mà làm tốt đấy. Lấy đi. Đưa bỏ ra. Đưa rồi còn giữ rồi. Rồi uống đi, đứng đâu uống luôn đi, uống luôn. Ta vâng cái ly chứ đâu phải là ta đòi cái gì. Tính nào đưa không chịu buông ra chứ. Rồi lỏng không chứ. Đem ngón trỏ đi. Ngón trỏ, ngón trỏ đi. Rồi, mày lên. Ngón từ ngón cái đi. Được quéo vô. Ngón cái đi. Rồi có có. Trời ơi, nó quéo được hết trơn rồi. Mời rượu đi, mời rượu đi, xong rồi mời rượu đi. Mời rượu hai người cùng ly kìa. Cùng ly kìa. Cái người thí dụ à. Đang nhỏ rồi cũng kém ra mà giọng. Nhiều quá. Cứ làm bình thường đi. Về phần lễ của bên sự giúp đỡ hỗ trợ của nhà gái như vậy là một điều rất tốt đẹp. Ở đây cũng rất cảm ơn. Rồi họ nhà trai cũng trình bày tiếp, đó là cái phần lễ thỉnh họ rước dâu. Thì cái phần thỉnh họ rước dâu này thì cũng hân hạnh là mời tất cả họ tộc ông bà của nhà gái để qua nhà trai dự một buổi tiệc chúc mừng cho hai cháu. Xong nữa thì đốt nén hương để thì giả phải đường. Đi nhưng mà cẩn thận đi chậm thôi, hay là
thuyền em đi trên sông trắng sáng, cưới nhau về ta rước hồi vui. Trên sông dài thuyền hoa răng, bao cô nàng miệng cười xinh xắn. Thuyền em trôi vào ánh sáng hồng tươi những đèn hoa, với bao màu xanh ngát hồn ta. Thuyền em trôi vào đêm. Trong đời cho anh những tháng năm tuyệt vời, mỗi sáng thân quen được thấy em ở bên là thấy một trời yêu bình yên. Cảm ơn đôi môi say đắm và dịu hiền, cảm ơn đôi tay em ấm ấm lo lắng quan tâm để anh bước tương lai hạnh phúc khi anh có em người ơi. Bỏ với anh lúc buồn